Có một con số mà tôi nghĩ là rất đáng để chúng ta suy nghĩ. Cứ mỗi 3 phút lại có một người trên thế giới tử vong vì đột quỵ. Thực sự đáng báo động. Đây là tình trạng mà não bị tổn thương rất nghiêm trọng do thiếu máu, thiếu oxy. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi sâu tìm hiểu về nguyên nhân này, các dấu hiệu nhận biết và đặc biệt là những cách phòng ngừa đột quỵ hiệu quả mà tôi tin là ai cũng có thể áp dụng được. Và đồng hành cùng chúng ta hôm nay là một chuyên gia sẽ giúp làm rõ hơn vấn đề này. Xin chào chuyên gia. Xin chào. Dạ, tôi nghĩ việc hiểu về đột quỵ và nhất là cách phòng tránh nó là cực kỳ quan trọng. Bởi vì nó có thể xảy đến rất bất ngờ, mà hậu quả thì thường rất nặng nề. Phòng bệnh bao giờ cũng tốt hơn chữa bệnh đúng không ạ? Vâng, chính xác ạ. Vậy để bắt đầu, chuyên gia có thể giải thích rõ hơn một chút đột quỵ chính xác là gì và tại sao nó lại nguy hiểm đến thế ạ? Vâng, hiểu một cách đơn giản thế này ạ. Đột quỵ nó xảy ra khi mà cái mạch máu mà nuôi não của chúng ta nó bị tắc nghẽn. Trường hợp này gọi là thiếu máu cục bộ và nó chiếm đa số khoảng 85%. Hoặc là trường hợp thứ hai là mạch máu đó nó bị vỡ ra. Cái này gọi là xuất huyết não. Thì cả hai tình huống này dù là tắc hay vỡ đều làm cho tế bào não bị thiếu oxy và chết đi rất nhanh chóng nếu mà chúng ta không cấp cứu kịp thời. Hậu quả thì như chúng ta biết có thể gây tử vong, hoặc nếu qua khỏi thì cũng thường để lại những di chứng rất nặng nề. Ví dụ như là liệt nửa người, mất khả năng nói, suy giảm thị giác, rất nhiều vấn đề ạ. Dạ, nghe những hậu quả đó thực sự khiến chúng ta phải nghiêm túc nghĩ về việc phòng ngừa. Vậy thì những ai là người có nguy cơ cao mắc đột quỵ ạ? Đâu là những nguyên nhân chính? Vâng, nói về nguy cơ thì có những yếu tố mình không thay đổi được, ví dụ như tuổi tác chẳng hạn. Thường thì nguy cơ nó tăng rõ rệt sau tuổi 55. Cứ mỗi 10 năm thì nguy cơ lại tăng gấp đôi. Rồi giới tính, nam giới thì thường có nguy cơ cao hơn một chút. Tiền sử gia đình cũng là một yếu tố. Nhưng mà cái quan trọng hơn là những yếu tố mà chúng ta hoàn toàn có thể thay đổi được. Nó liên quan đến bệnh lý và lối sống, mà trong đó cao huyết áp phải nói là thủ phạm hàng đầu luôn ạ. Cao huyết áp. Vâng, rồi tiếp đến là các bệnh như là đái tháo đường, các bệnh về tim mạch, mỡ máu cao thừa cân, béo phì. Hút thuốc lá cũng là một yếu tố nguy cơ rất lớn, nó làm tăng nguy cơ lên gấp đôi so với người không hút. Rồi thì lối sống ít vận động, ăn uống không lành mạnh, nhiều dầu mỡ, nhiều muối, tất cả những cái đó đều góp phần làm tăng nguy cơ ạ. Vâng, đúng là lối sống hiện đại bây giờ, với nhiều áp lực công việc, rồi thói quen ăn uống nhanh, đồ ăn chế biến sẵn, làm cho những yếu tố nguy cơ này ngày càng phổ biến hơn, phải không ạ? Chính xác ạ. Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể nhận biết sớm những cái dấu hiệu cảnh báo đột quỵ trong cuộc sống hàng ngày? Liệu có cách nào tự kiểm tra đơn giản không ạ? Các dấu hiệu đột quỵ thì thường nó đến rất đột ngột. Mình cần đặc biệt chú ý mấy điểm này ạ. Người ta thường gọi tắt là FAST nhưng mà nói theo tiếng Việt cho dễ nhớ là thứ nhất là khuôn mặt, xem có bị sẹ một bên không, cười có bị méo miệng không. Thứ hai là tay chân, yếu hoặc liệt hẳn một bên tay hoặc chân. Một cách kiểm tra nhanh là thử yêu cầu người đó giơ cả hai tay lên, xem có được không. Thứ ba là giọng nói, có bị thay đổi không, nói khó, nói ngọng hoặc là không nói được. Ngoài ra thì còn có thể có những dấu hiệu khác như là đột ngột hoa mắt, chóng mặt dữ dội, mắt thăng bằng, nhìn mờ hoặc là đau đầu dữ dội mà không rõ nguyên nhân. Có một điểm cần lưu ý nữa là cơn thiếu máu não thoáng qua, tức là các triệu chứng nó giống hệt đột quỵ nhưng mà chỉ kéo dài vài phút rồi tự hết. Cái này tuyệt đối không được chủ quan. Nó là một dấu hiệu cảnh báo cực kỳ nguy hiểm là đột quỵ thực sứt có thể sắp xảy ra, cần phải đi khám ngay. Dạ, vậy là dù triệu chứng có thoáng qua cũng không được bỏ qua. Đúng rồi ạ. Vừa rồi, chuyên gia có nhấn mạnh cao huyết áp là yếu tố nguy cơ chính. Vậy thì có cách nào giống như là mẹo hay kinh nghiệm dân gian để mình tự kiểm tra sơ bộ cái nguy cơ này không ạ? Vâng. Theo kinh nghiệm của y học cổ truyền thì có một vài điểm trên cơ thể có thể giúp mình cảm nhận hoặc cảnh báo sớm các vấn đề liên quan đến tim mạch, huyết áp. Thứ nhất là ở vùng cổ tay. Mình quan sát xem có cái gân xanh hoặc tím nó nổi rõ bất thường không. Có một huyệt gọi là nội quan, nó nằm ở mặt trong cổ tay, giữa hai cái đường gân lớn, cách cái ngấn cổ tay khoảng chừng 3 ngón tay của mình 3 ngón tay. Vâng, nếu mà mình ấn vào cái điểm đó mà thấy đau bất thường, đau thốn, thì đó cũng có thể là một dấu hiệu cần lưu tâm. Thường xuyên mình day ấn nhẹ nhàng cái huyệt này, mỗi lần khoảng 2-3 phút, ngày 2 lần, hoặc dùng dụng cụ lăn, hơ ngải cứu, cũng giúp điều hòa huyết áp khá tốt. Hay quá, còn điểm nào nữa không ạ? Điểm thứ hai là ở mu bàn chân, có huyệt thái sung. Huyệt này nằm ở kẽ giữa ngón chân cái và ngón trỏ, mình đo lên phía mu bàn chân khoảng 2 ngón tay.
Giữa ngón cái và ngón trỏ ấy, đo lên 2 ngón tay. Vâng, nếu mình ấn vào nay mà thấy đau nhói, đau một cách bất thường ấy ạ, thì có tài liệu nói rằng khả năng rất cao, thậm chí là đến 99% là người đó đang có vấn đề về huyết áp cao. Day ấn huyệt này thường xuyên cũng rất tốt cho việc điều hòa huyết áp. Tất nhiên, đây chỉ là cách tham khảo thêm thôi ạ. Việc đo huyết áp bằng máy vẫn là chuẩn xác nhất. Dạ vâng, tất nhiên rồi. Nhưng mà cái thông tin về huyệt thái sung ở mu bàn chân mà có thể cảnh báo nguy cơ huyết áp cao tới 99% thì thực sự là rất đáng chú ý đấy ạ. Vâng, đó là một kinh nghiệm được lưu truyền ạ. Vậy ngoài việc nhận biết dấu hiệu và các điểm tự kiểm tra này, có những thói quen hàng ngày nào đơn giản mà hiệu quả để giúp phòng ngừa đột quỵ không ạ? Những cái mà mình có thể làm ngay tại nhà ấy ạ. À, có chứ ạ. Có những việc rất đơn giản mà mình có thể tập thành thói quen, đặc biệt là vào buổi sáng. Khi mình vừa thức dậy ấy, đừng vội bật dậy ngay, nhất là người lớn tuổi, nên nằm nghiêng qua trái, nghiêng qua phải vài lần trên giường đã. À, lăn qua lăn lại. Vâng, cho cơ thể nó từ từ thích nghi. Sau đó mới ngồi dậy, rồi mình xoa hai bàn tay vào nhau cho thật nóng ấm lên. Dùng cái tay ấm đó mình vuốt khắp mặt, giống như là rửa mặt khô ấy ạ, làm khoảng 20-21 lần. Rồi lại xoa tay cho ấm, áp nhẹ lên hai mắt, giữ một lúc rồi miết nhẹ ra hai bên thái dương. Tiếp theo, dùng các đầu ngón tay mình chải đầu, như là dùng lược ấy, trải từ trán ra sau gáy, cũng khoảng 21 lần. Cái này giúp khí huyết lưu thông lên não tốt hơn. Chải đầu bằng ngón tay. Vâng, rồi lại xoa nóng tay, đặt hai tay lên vùng gáy, rồi miết sang hai bên cũng khoảng 21 lần. Cuối cùng, khi còn ngồi trên giường, mình có thể xoa hai lòng bàn chân vào nhau cho ấm lên. Toàn bộ những động tác này rất nhẹ nhàng, nhưng mà nó giúp khởi động cơ thể, làm ấm người và quan trọng là giúp khí huyết lưu thông tốt hơn sau một đêm dài nằm ngủ. Đặc biệt là lưu thông máu lên não. Dạ, nghe rất đơn giản và có vẻ dễ chịu nữa. Vâng, và sau khi ra khỏi giường, một việc nên làm ngay là uống một cốc nước lọc ấm, khoảng 200-300ml. Uống nước ấm buổi sáng. Đúng rồi ạ, nó giúp bù nước sau một đêm, làm loãng máu một chút và kích hoạt hệ tiêu hóa. Những bài tập và thói quen buổi sáng này nghe thật sự đơn giản mà lại hữu ích. Thế còn về lối sống nói chung thì sao ạ? Chế độ ăn uống, vận động. Vâng, về lối sống chung thì cái cốt lõi vẫn là dinh dưỡng cân bằng và vận động hợp lý. Về ăn uống thì nên tăng cường rau xanh, trái cây, ngũ cốc nguyên hạt, các loại cá béo, dầu omega 3, hạn chế thịt đỏ, đồ ăn nhiều dầu mỡ, đồ chiên rán, đồ ngọt và đặc biệt là muối, ăn nhạt đi ạ. Dạ, giảm muối. Vâng, về vận động thì nên cố gắng tập thể dục đều đặn, ít nhất là 30 phút mỗi ngày và hầu hết các ngày trong tuần. Các môn như đi bộ nhanh, đạp xe, bơi lội, yoga đều tốt cả. Một điểm nữa cũng rất quan trọng, nhất là với người lớn tuổi hoặc người có bệnh nền, là phải giữ ấm cơ thể. Đặc biệt là khi thời tiết thay đổi đột ngột, trời trở lạnh. Giữ ấm, vâng. Tuyệt đối là không hút thuốc lá. Nếu đang hút thì phải cố gắng bỏ. Và hạn chế rượu bia. Cuối cùng, nhưng không kém phần quan trọng, đó là kiểm tra sức khỏe định kỳ. Cái này cực kỳ cần thiết, nhất là với những người đã có sẵn các bệnh nền như là cao huyết áp, tiểu đường, bệnh tim mạch, rối loạn mỡ máu. Phải theo dõi và kiểm soát tốt các chỉ số này. Vâng. Như vậy, nếu tóm tắt lại những điểm chính mà chúng ta cần nhớ để phòng ngừa đột quỵ đó là: thứ nhất, nhận biết thật nhanh các dấu hiệu FAST, mặt méo, yếu tay chân, khó nói. Thứ hai là có thể tự kiểm tra thêm nguy cơ qua các điểm huyệt ở cổ tay, nội quan và mu bàn chân, thái sung, đặc biệt là liên quan đến huyết áp. Thứ ba là duy trì những thói quen tốt hàng ngày. Thực hiện bài tập khởi động buổi sáng trên giường, uống nước ấm khi ngủ dậy, ăn uống lành mạnh, giảm muối, tăng cường rau xanh, vận động đều đặn, giữ ấm cơ thể và tuyệt đối không hút thuốc lá. Và cuối cùng là kiểm tra sức khỏe định kỳ để kiểm soát các bệnh nền. Đặc biệt, khi có dấu hiệu nghi ngờ đột quỵ, phải nhớ thời gian là vàng, cần đưa đi cấp cứu càng sớm càng tốt, tốt nhất là trong vòng 60 phút đầu tiên, phải không ạ? Vâng, hoàn toàn chính xác ạ. Nhấn mạnh lại một lần nữa, cao huyết áp là nguyên nhân chính yếu gây đột quỵ. Vì vậy, việc kiểm soát tốt huyết áp là chìa khóa vàng. Và đừng xem nhẹ những phương pháp tự chăm sóc đơn giản như là massage, day ấn huyệt mà chúng ta vừa trao đổi. Chúng thực sự có hiệu quả hỗ trợ nếu mình thực hiện đều đặn và kiên trì. Rõ ràng là những thay đổi, dù là nhỏ thôi, trong thói quen sinh hoạt hàng ngày cũng có thể tạo ra sự khác biệt rất lớn cho sức khỏe lâu dài của chúng ta, giúp phòng tránh được những biến cố nghiêm trọng như đột quỵ. Mong rằng qua buổi trò chuyện hôm nay, mọi người đã có thêm những thông tin hữu ích. Hãy bắt đầu thực hiện từ những việc đơn giản nhất ngay hôm nay và đừng quên chia sẻ những điều này cho người thân, bạn bè, đặc biệt là những người lớn tuổi trong gia đình. Xin chân thành cảm ơn những chia sẻ rất thiết thực và quý báu từ chuyên gia.
Hẹn gặp lại quý vị trong những buổi thảo luận sâu tiếp theo. Xin cảm ơn.